nó biết. Chào tất cả anh em nhá, quay lại với cái kênh của mình. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn anh em cách thay phớt và thay dầu cây bơm hỏa tiễn này, 5 ngựa rưỡi một tách. Cây này thì khách chưa đến là nói bộ dầu nó xì ra cái chỗ góc này. Đây. Thì góc này thì máy là vẫn chạy tốt, còn cái này thì chắc chắn là phớt là nó bị nghiêng này, nó bị chạy trong này cái lò xo nó bị nó không cân đó, và nó mòn một bên là dầu ra đây và nước vào để cho mình thay dầu nó tốt. Lùi cái máy này. Thế được rồi. Chưa? Gần đi. Thế là vào đấy. Vào còn mức ba cứng nhắc vào Mức nào? Đó đây một đoạn và lắp vô nó vẫn kẹt, vẫn chạm. Cái này là vào sát rồi, còn vào đâu nữa? Còn cái này chưa lên Thì đấy, cỡ rồi. Ở bàn ốc vào đây. Coi gồm xem nó cọ những cái này này. Rồi như vậy. Cái này là của mình chỉ có xì dầu đây thôi đúng không? Ừ. Đây rồi, tốt. Hay giờ Em ăn rồi. Cái đó về tưới được chưa? bao keo cuốn cái này cái nhé. Ừ. Vậy đó bữa thử chưa? Thì bây giờ nó lấy về À bây giờ mới thử đây à? Bữa giờ chưa thử à? cưới rồi, nó lấy đi cưới đây. Đi mô á. Cưới rồi chứ mà. Bữa ông Đông ra trả tiền máy bắt cỏ. Em hỏi bộ cái đi mô về lên được chưa? Em nghĩ là chắc là lên được rồi, không lên thì đã lấy nói rồi, nhưng mà bộ ông có biết đâu đâu, ông tưới. Chưa cưới. Giờ này cưới rồi. Ở nhà thôi. Đâu. Nhưng mà cái máy chơi thì phải nổ máy hoặc là phải chạy rồi nó mới báo. Vẫn phải dập vào dao. Kích bù nó quấn có 2 vòng mà thiếu hẳn luôn. Cái đó nó quấn phải 4 vòng. Cái đó nó quấn lại nè mà. Mình mua của người ta nhưng mà người ta quấn rồi. Ồ. Nó quấn lại ấy. Nó quấn vẫn chưa đạt. Chưa được chuẩn. Đấy rồi, chứ còn nếu về quấn cái vòi đấy. Cái vòi gì phải quấn à? Cái quần này không? Cái quần đâu? Cái quần. Cái quần hết rồi à? Quần đâu? Cái gì mù mày? Đó. Cái gì chợ mày?
Dạ nó tí nó chạy ra hết. Dạ gì thế? Mình đưa tiền trước cái Có 90. mà thì lên lấy đồ lên dầu đó. Dạ. Nhớ rồi trong máy nó cũng có phân khỏi. Cho theo cái ốc kia vào nhá. Không gì? Nó mất con ốc. Bạn xem video nếu mà thấy không hiểu đoạn nào hay là có gì các bạn comment hỏi mình bên dưới nhé, video nhé, trả lời cho. Này là con 5 ngựa rưỡi Motec, hàng của Minh Nhuận Đồng Nai. Đó, nhớt nó xì ra đây này. Máy đang vẫn chạy êm rồi. Máy đang chạy. Thế thì chỉ có thay nhớt mới lại phớt bạc đạn khỏi thay, đúng không? Chạy êm khỏi thay. Thử đấu ba pha thử đây anh thấy. Chạy. Nó kêu quá thì làm nào mất công phải không? Còn nếu mà êm
Ở đóng vậy thôi. Có cái dây không? Hả? Cái gì? Chạy đi. Rồi. Đó, này mà đang vẫn chạy rất là êm, chỉ đã không thôi rồi. Chị xì nhớt thôi mà. Xin nhớ. Quay à? Dạ. Cái này chưa ra hết nè. Không xuống được nữa rồi, nó có gờ nó sao nó kẹt kiểu gì? Nó kẹt thì em mài bớt cái đầu đi này, nó kẹt vào này. Như thế nó có kẹt không? Chắc không vào kẹt. Chắc không là kẹt. Ráp hết đi, cứ ráp hết ốc vào cho anh cái ring của nó như thế mà sao kẹt được? Cấn như đâu cùng lắm nó ra cái đó mài cái kia. Cái giòn cái gì? Cái giòn đấy. Đó rồi. Em xem video thấy hay hữu ích thì like chia sẻ hộ mình nhá. Đó, video hướng dẫn chỉ cho anh em cách thay phớt, thay dầu. Các bạn chưa chuyên nghiệp thì có thể làm tại nhà cũng được. Đấy, nhưng mà cái đồ này nó hơi phức tạp tí. Có đồ mới làm. Và còn này ra đây nhìn thì có thể ai cũng thấy rồi đúng không? Phải có cạo ở đây chứ. Nhưng mà tốt nhất đem ra thì để kiểm tra luôn, tại vì Nó hỏng hóc gì. kiểm tra luôn, nếu mà bạc đạn nó kêu quá là thay, còn cái này nó thấy còn đang rất là êm, nó chỉ cái phớt là nó bị lệch thôi, chạy lâu cái lồi xo nó ép qua một bên là nó lệch. Thì nhớ là cái loại này hay bị kiểu đó lắm nên để thẳng. Thấy chưa? Anh đây là em của anh Nhất à? Anh tên gì em không biết nhỉ? Bảo đấy. Anh Bảo à? Chưa bao giờ có camera đấy. Có rồi nhưng mà ít ha. Không biết là em của anh Nhất. Nhất là cả. Trai là cả còn chị gái nữa. Anh đến Bảo này đến Đông, đến cái Phương á hả? Hưng Phương Nhất Út chứ hả? Phương là vợ Đoàn đó này đó. Còn một thằng nữa. Thằng Út nữa. May lắm biết. May à? Em chỉ biết mặt thôi, nhiều lúc cũng kiểu ít Chưa gì gặp mà gặp thì nói chưa nói chuyện với nhau nhiều cho nên là mình cũng không biết tên. Vâng ạ. Bên đấy có thể của bà bán cháo phải không? Cháo nào? Cháo ở đây nè. Con nào? Có bán ở đây. Bà nào bán cháo?
vậy mà cho. Không. Không ai của bà cháu bảo bệnh gì thế em bảo hay là cái đấy Bệnh gì thế là Bệnh sao? gì thế nào đâu, đâu có bệnh gì đâu mà. gì nhớt hay đâu Không có coi ở đâu mà biết. Chỗ này à? hôm nay anh bảo thế Đó, các bạn thấy không? Đúng như mình dự đoán này, tại vì cái lồi xo của nó là nó bên này nặng hơn này, bên này là nó ép chạy một thời gian đó, là bên này nó nghiêng, nó tụt mất này. Đó, mà bên này nó đang còn cao, là cái nguyên nhân của ra nhớt là nó như thế. Các bạn, cái này là phải buộc phải thay rồi này, nhưng mà khi đến là mình đã biết là nó là bình như thế này. Đấy nhá, nhìn thấy nó bị lệch nha. Mặt của nó có dầu, bây giờ thì đang nhiễm nước với lại đang thiếu dầu rồi này. Đó, mình phải thay dầu luôn. Anh đỡ hơn này. Lúc nào Nước vào nhỉ? dạ nó phải có lấm tí nước vào đây. Người in nước. Máy nào nó còn có muốn nước rồi. Đó, mình đợi một xíu để cho nó dầu nó ra hết, bắt đầu thay phớt. Bây giờ nhớt xong rồi mình bỏ lại này, đổ dầu là xong. Được 2 lít đâu? Tầm lít. Bây giờ nó đang bí đổ nó xuống hơi chậm. Sau khi đổ xong dầu thì các bạn bắt phớt vào nha. Cái này phớt thì cái này nó có cái mặt đá nằm bên trên, cái này nằm ở dưới này. Hai cái mặt này nó phải chà vào nhau. Đấy. Cái mặt này đó mà ví dụ bị vỡ hay để cái gì đó là nhớt sẽ ra này. Đó, mà ví dụ mình tháo nó kiểm tra đây cái phớt mà nó bị mòn hay lệch một bên là cũng phải thay. Đấy, trước sau là nó cũng bị xì. Nhiều người là nhiều bạn mà chưa biết là cái phớt này nó không biết cái mặt nào chà vào nhau, đó là những cái bạn chưa biết. Đấy, nhiều người ráp theo kiểu này là sai.
đem đồ ra để đem tiền ra cho mình Đem tiền ra cho cháu hả? Cảm ơn. Đem tiền ra. cái đi là quá thay mày ốc đi tụi ấy. Có ốc với nóc không? Ốc nóc à? Ốc với nóc rin thì cháu hết rồi, bây giờ có ốc mại nó đỡ hơn đấy. Đấy, ốc vì thay châu mở chủ. Nó nói đổi dầu ra quên đổi thêm đi. À, Con không. cày ngon nha. Nha. Con trẻ ngon phải không? Mày con cày ngon. Mà Đây con bên mình nói có cái gì mà có cái cầm gì vậy? hả? Cầm gì? Cái cơm phải là cái nòng này không? À cái đấy hả? Hả? Cái đấy cháu không có, cái đấy phải qua bên Đủ đó ăn đúng rồi, hiểu. không dùng ngã dùng ngã. Dùng ngã. Để quay pin à? Ai tại nó quay pin à? Dạ đâu, cháu làm cái video chia sẻ cho anh em chưa biết nghề hoặc sửa chữa tại nhà coi cho vui. Rồi. Cái dầu này mình nhiều quá mình đóng nó xì ra không, mình phải hất đi tí. Đây mình thay dầu với thay cái phớt là chuẩn bị hoàn thành rồi đấy, thế là xong rồi. Vắt thôi. Của chú là thay ốc, dầu, bạc đạn có phải thay không? Có chạy êm không? Thì con thử coi. Thử cái coi chào. Chạy nào. Chạy đến. Cái này năm ngoái mình mới thấy ra chứ cái đâu đấy, cái cậy Của chú ngày xưa đấy cậy thằng thằng phụ đấy. Đâu, xong rồi đổi lại cái Cậy kia cậy mình nghĩ thôi là mua ngoài kia mới đồ chứ. Đồ sắt rồi chứ. thằng Thỏa này nó quấn được cái thời nào rồi ấy. Thỏa đấy. Đi đánh đây đi chung đấy. Do là cần không? Có chứ, nó nằm bên trên. Rồi, thay ốc, thay dầu, đạn đang êm. Ủa, anh đỡ cái máy này. Bỏ đây.
trên đó thì có sao đâu mà. Nhiều lúc người ta còn nối từ máy đây. Tí em cuốn cho, để tí cuốn cái băng keo chống nước. Đây đó nha. À, được đó. Cái đấy giấy tí tí. Đó. Đó. Bắn vào. Mấy nè, có nè. Đâu đi. Quay nó lại cái đầu đó, quay ngược lại, đúng không? Cho con ốc bạn. Đâu? Thiếu con ốc. Chỗ nào? Đấy là xoay xoay. À, đây này. Đâu đâu? Đâu? Rồi. Mình đã thay xong cái bơm hoàn chỉnh này nhá. Rồi, chào anh em nhé. Thay ghế. Có gì hẹn anh em gặp lại vào video sau nhá. Anh em nào coi video của mình nhớ ủng hộ kênh, like và chia sẻ cho mình nhé. Rồi, xin chào tạm biệt.